Bạn có bao giờ mua một cái hũ kem chống nắng trên bao bì ghi là SPF 50 dành riêng cho da dầu mụn, nhưng mà khi về xài tuần thứ nhất, tuần thứ hai không sao, tới tuần thứ ba mụn ẩn nổi dọc li ti trán với lại cổ gò má cằm này, nó không phải là kiểu mụn đỏ, mụn viêm, mà là những cái mụn nhỏ li ti, chỉ khi nhìn nghiêng dưới cái ánh đèn mới nhìn thấy nó được. Bạn đổi qua kem chống nắng mới cũng SPF 50, cũng ghi cho da dầu mụn 3 tuần sau y hệt. Xong bạn kiểu thôi đổi qua kem chống nắng khoáng cho lành, kẽm titan đồ đó, về xài bết vệt trắng dính nhờn, 3 tuần sau vẫn y chang như thế. Có nhiều bạn còn kiểu cẩn thận tại cái bảng mà comedogenic về tra từng cái thành phần uy tín, xong rồi vẫn bị mụn tới đây. Kiểu trong đầu mình lặp lại câu hỏi ha, trong đầu mình có cái câu hỏi mất niềm tin vào việc không biết chọn cái gì đây. Xong kêu chắc ra mình không hợp kem chống nắng, chắc mình không biết chọn kem chống nắng. Lặp lại vẫn là câu hỏi đó, tại vì rất nhiều bạn lặp lại đúng cái lỗi mà người bên ngoài ngành không ai nói được. Nên là hôm nay video này mình sẽ tập trung vào phần này ha. Vấn đề ở đây là cái làm cho bạn lên mụn không nằm trong bất kỳ cái bảng comedogenic nào hết, cũng không hề nằm trong một cái review hay là một cái quảng cáo của brand nào hết. Chào bạn, mình là Thủy Lindsay. Basic của mình là kỹ sư công nghệ sinh học, thì mình có hơn 10 năm làm việc trong mảng cung cấp nguyên liệu cho các brand mỹ phẩm. Mình từng đọc từng dòng dữ liệu của các chất được đưa vào công thức mà không một brand nào nói cho bạn biết hết. Để mình nói cho bạn nghe, thường mọi người hay đổ lỗi là SPF cao gây mụn. Thực ra SPF không phải là nhân tố gây mụn, mà là những cái thành phần để mà loát được cái chỉ số SPF đó mới là nguyên nhân gây mụn, và nó gần như không bao giờ được nhắc tới. Trước khi giải thích, mình muốn làm rõ là chuyện này tốn của bạn bao nhiêu, nhiều hơn những cái nốt mụn ẩn rất là nhiều. Nếu bạn đang trị mụn ở nhà hay theo liệu trình của spa, mụn thì có đỡ nhưng mà vết thâm sau mấy tháng rồi vẫn nằm y nguyên, thì cần xem lại một bước đầu tiên trước khi đổ lỗi cho liệu trình. Vết thâm bị tia UV làm đầm thêm mỗi ngày, bạn có thể là đi liệu trình làm sáng da ở spa, điền di, yêu da các kiểu. Ở nhà xài serum, xài kem làm sáng da đều đặn mỗi tối mỗi sáng. Tuy nhiên bạn chỉ bôi được 1/3 lượng kem chống nắng cần thiết, mà bạn bôi mỏng là có lý do, tức kem chống nắng đó làm bạn nổi mụn. Ở đây không phải là liệu trình sai, mà là một hũ kem chống nắng không hợp đã lặng lẽ rút hết tất cả các hiệu quả của chu trình spa cũng như quá trình dưỡng da của bạn trong suốt nhiều tháng trời. Trong hết các chuỗi ấy, bạn để ý không? Không hề có ai truy ngược lại cái bảng thành phần của kem chống nắng cả. Mình lặp đi lặp lại, kem chống nắng là rất cần thiết và chắc mọi người cũng đã rõ khi mà click vào cái video này rồi. Tuy nhiên, đặc biệt với da mụn, việc chọn kem chống nắng phải là bước ưu tiên đầu tiên trong cả chuỗi quá trình. Vì chỉ cần chọn sai một cái là hiệu quả của các quá trình sau hầu như là không còn nữa. Bây giờ bạn đang thắc mắc là tại sao cái hũ ghi rõ là dành cho da dầu mụn vẫn làm cho da mình bị mụn, đúng không? Thì câu trả lời không nằm ở SPF, câu trả lời nằm ở 1/3 thành phần hũ kem mà không dòng nào trên cái nhãn nói cho bạn biết. Bây giờ mình mở hũ kem ra, tưởng tượng bạn như là một người làm công thức đang nhìn nó ha. Bây giờ mình dùng quy tắc ly nước đường cho nó dễ hiểu đi. Bạn pha 1 thìa đường, 5 thìa nước, nó tan, nó ngọt, ok. Nhưng bạn muốn nó ngọt hơn nữa, bạn bỏ đến thìa đường thứ 10 thì nó không tan hết nữa, nó đọng lại, nó đóng cằn ở dưới đáy. Bạn phải thêm nước vào thì nó mới tan hết. Thì tương tự như vậy, kem chống nắng nó cũng hoạt động như vậy. Những cái UV filter bạn coi nó là đường, và đa số UV filter nó tan trong dầu, thì dầu trong công thức tương ứng với nước. SPF càng cao tương đương với việc dùng một lượng dầu càng lớn để phân tán, hòa tan được cái lượng UV filter đó trong công thức. Và một điều nữa mà hầu như chỉ người trong ngành mới biết, đó là để đạt được cái chỉ số SPF 50 ấy, thì cái lượng dầu trong công thức thường phải đến khoảng hơn 30%. Và thực chất là da bạn không phản ứng với cái con số SPF 50 mà nó phản ứng với cái lượng dầu để mà loát được cái chỉ số SPF 50 đó. Quay lại vòng lặp lúc nãy, 2 tuýp kem cùng ghi chỉ số SPF 50, cùng ghi dành cho da dầu mụn. Cái nó khác có thể là cái UV filter là thứ nhất, thứ hai là cái hàm lượng dầu, thành phần dầu mà loát được cái UV filter đó. Nhưng mà đa phần người tiêu dùng mình không có đọc được dầu, mình không có đọc được UV filter, thành ra cái mà mọi người đổi chỉ là đổi cái mùi hương và đổi cái brand, đổi cái quảng cáo ở trên bao bì. Tiếp theo, tại sao kem chống nắng khoáng kẽm titan mang tiếng là lành tính nhưng mà vẫn gây mụn?
thì mọi người thường nghĩ là kem chống nắng khoáng kém titan là rất là lành tính, rất là an toàn. Tuy nhiên, để mà đạt được chỉ số SF50 phải dùng một lượng lớn bột khoáng kẽm titan rất là cao, thường thì phải trên 20%. Mà bột khoáng kẽm titan muốn chống nắng được nó phải là dạng bột mịn, rất mịn. Càng mịn thì đi vào công thức nó càng khó phân tán, nó càng khó đồng đều, càng gây vết dính, càng gây loang lỗ. Cho nên giải pháp mà thường những nhà sản xuất sử dụng đó là dùng cái bột đã được phân tán trong dầu mà phía bên cung cấp nguyên liệu là mình sẽ đưa qua cho họ này. Với cái lượng dầu trong cái hỗn hợp phân tán mà mình đưa vào, thêm cái dầu để mà chống trôi, thêm dầu để tạo kết cấu, tất cả mọi thứ gộp lại, thường thì kem chống nắng khoáng kẽm titan mang một hàm lượng dầu nhiều hơn rất nhiều so với kem chống nắng dùng UV filter hữu cơ. Nhưng mình nói rất kỹ ở video thứ hai, đó là việc phân loại kem chống nắng vô cơ hay hữu cơ, khoáng kẽm titan ấy, hay là hóa học đóng ngoặc mỗi ngoặc mà mọi người thường hay biết, thì nó chỉ là dựa trên cái UV filter được sử dụng ở trong công thức. Mà nếu mà bạn dựa trên cái đó để chọn một cái kem chống nắng và kết luận nó có nổi mụn hay không, bạn đang bỏ qua hoàn toàn những yếu tố còn lại, tức là những cái dầu mà loát được cái chỉ số SF50, loát được cái UV filter, mà đó chính là nguyên nhân gây nổi mụn mà mình đang nói tới. Rồi, mình vui khi tới cái này, tại vì nó là cái mà được chia sẻ nhiều nhất và cũng là cái sai nặng nhất. Đó là cái bảng chỉ số comedogenic ấy. Thì cái bảng đó được lập ra từ khoảng năm 70, 80 gì đó. Và cách đo của nó ra sao? Đó là bôi cái lượng dầu nguyên chất lên cái tay thỏ và đếm cái nhân mụn. Cái sai ở đây đó là thứ nhất, bôi trực tiếp 100% lượng dầu. Thì thường trong công thức mà mình dùng cái lượng dầu của một chất đó thôi ấy, sẽ được khoảng 3-5% thôi, không bao giờ mà lên tới nguyên chất như vậy hết. Cái sai thứ hai ở đây nữa đó là da tay thỏ nó kiểu nhạy cảm hơn da người rất nhiều. Thứ ba là nó không khớp với người. Có nhiều bài báo, đặc biệt là tạp chí da liễu Hoa Kỳ, họ có đưa ra là nhiều cái nghiên cứu mà cái nguyên liệu đó nó gây kích ứng trên da thỏ, hầu như không kích ứng trên da người. Và nhiều phòng lab khác nhau, đo khác nhau lại ra những cái chỉ số khác nhau. Mình không ở đây để phủ định cái bảng comedogenic đó. Tuy nhiên, bạn đang hỏi sai câu hỏi, đó là cái bảng comedogenic đo 100% lượng dầu chét lên tay thỏ, trong khi bạn đang test một cái hũ kem với cái lượng dầu khoảng 3-5%, so sánh hoàn toàn khác nhau. Nghe tới đây chắc nhiều bạn sẽ hoang mang kiểu ủa chị ơi, bây giờ chọn kiểu gì đây? SF50 chị cũng không chịu, trên bao bì ghi là dành cho da dầu mụn chị cũng không chịu, tra comedogenic chị cũng không có được, thì làm sao? Thì ok, đây là cách người trong ngành đọc ha. Nếu mà bạn nào đã xem cái INSEE Decoder của mình làm miễn phí ở link nhất thì chắc cũng biết cái bảng thành phần nó sẽ đi từ phần trăm hàm lượng từ cao đến thấp. Khi mà lật mặt phía sau ra, chỉ cần nhìn cho mình 3 câu hỏi. Câu hỏi thứ nhất là dầu gì? Đây, những cái thành phần dầu, những cái đuôi này, chỉ cần nhớ mặt nó là được. Nếu mà có hơn 3 trong số này nằm trong những cái dòng đầu tiên thì kem chống nắng này nó sẽ thiên về dầu nhiều hơn, thoa lên da sẽ mượt nhưng mà nó sẽ hơi rít, sẽ dễ gây mụn hơn. Còn nếu mà ít hơn 3 hoặc là tầm 3 nằm trong những cái dòng đầu tiên của thành phần nguyên liệu á, thì kem chống nắng nó sẽ auto là nhẹ hơn, sẽ ít gây mụn hơn. Tuy nhiên á, nó sẽ, nếu mà mình trang điểm nhiều, mình xếp chồng nhiều lớp lên nhau thì maybe là nó sẽ làm cho da mốc nha. Câu thứ hai, câu này chắc chắn gây sốc này, đó là có alcohol đền nát trong những thành phần đầu tiên không? Mình biết bạn đang sốc, thì nghe kỹ nhé. Thường thì những trend, những cái marketing làm cho mình tin là alcohol nó auto nguy hiểm. Chỉ cần bạn nghe tới alcohol một phát là trong đầu mình nghĩ trời ơi nguy hiểm, là mình auto loại khỏi cái danh sách rồi đúng không? Tuy nhiên nghe kỹ phần khoa học nhé. Khoa học thì không bao giờ bị thổi phồng lên giống như marketing. Nó chỉ ở đó, nó luôn luôn đúng, nó chỉ ở đó chờ bạn nhận ra và áp dụng mà thôi. Nhớ lại cái thí nghiệm ly nước đường nha. Dầu hòa tan được UV filter thì cồn cũng làm được việc đó. Dầu nằm lại trên da nhưng mà cồn sau khi bôi lên nó bay mất đi khoảng 97% rồi. Nghĩa là gì? Đây là lý do mà bạn để ý kỹ những cái kem chống nắng Nhật, Hàn thường là có alcohol đền nát và nó cho cảm giác trên da ráo, nhẹ, mỏng, thoáng, dễ chịu, nhưng mà chỉ số SPF vẫn là 50. Để ý kỹ dùm mình chỗ này.
Khi mà bạn auto loại cái cồn, tức là bạn đang chọn một cái kem chống nắng mà cần phải loát một lượng dầu nhiều hơn. Đối với da dầu mụn, đôi khi đây là lý do mà làm cho da mình dầu hơn, mụn nhiều hơn. Vậy khi nào cồn thực sự là vấn đề? Có hai trường hợp rất là cụ thể. Thứ nhất là hàng rào da bạn đang rất yếu. Nếu mà bạn đang trị mụn bằng BHA, retinol, benzoyl peroxide hoặc là hydroxyquinone, lúc đó nếu mà bỏ cồn vô sẽ làm cho da bạn rát, khô và khó chịu thêm. Ở đây không phải là cồn xấu mà là mình đang dùng sai thời điểm. Cái thứ hai mà thường không có ai nói tới đó là thường kích ứng da do cồn liên quan đến cái enzyme là ALDH2, cũng là cái men mà làm cho da mình đỏ khi mà uống rượu bia. Thì một phép thử nhỏ ở đây thôi, bạn chỉ cần trả lời cho mình câu hỏi là da bạn có bị đỏ khi mà bạn uống một chút rượu bia không? Nếu mà có thì mình nên tránh cồn, còn lại không thì không có vấn đề. Và đây chính là cái khác biệt của việc quyết định chỉ vì nghe nói, chỉ vì review và quyết định vì hiểu. Một điều nữa mà mình nghĩ mọi người nên cân nhắc khi chọn một cái kem chống nắng đó là mình có thực sự cần cái SPF 50 không? Nhớ lại cái ly nước đường nha. Chỉ số SPF càng cao thì càng cần nhiều dầu để mà loát cái SPF đó. Nếu mà công việc của mình chỉ có là đi về buổi sáng tới buổi chiều tối mình mới về nhà, xong rồi mình ngồi trong nhà cả ngày luôn, thì một cái chai SPF 50 tester phù hợp, dễ chịu, làm cho bạn bôi mỗi ngày, bôi lượng đủ và bôi lặp lại cũng đủ để có khả năng chống nắng cho bạn rồi. Vậy trước khi mua một chai kem chống nắng, 3 câu hỏi để bạn cân nhắc trước đó là: thứ nhất, thành phần dầu trong đó, xem lại cái câu đầu tiên ha. Thứ hai, có alcohol denat không? Thứ ba, bạn có thực sự cần SPF 50 không hay là SPF 30 là đủ? Chỉ cần review được 3 câu đó thôi ấy, là bạn đã loại được hầu như 90% cái mất tiền oan vì sử dụng sai kem chống nắng. Sau khi lọc từ 3 câu hỏi trên tới bước xác nhận sau khi bạn mua về rồi ha. Cái tiếp theo là test xem thử nó có hợp với da bạn hay không. Thì cái này nhiều người nói rồi, mình chỉ nhắc lại xíu thôi. Đó là test một bên ở phần da này sau khoảng thời gian là tầm 2 tuần đến 3 tuần nha. Thực ra 3 ngày nó không có là gì hết. Đối với da mà siêu nhạy cảm, siêu dễ mụn ẩn thì bạn mới nhìn thấy được. Mụn ẩn để mà nó hình thành, để nó trồi lên da phải mất 2 tuần đến 3 tuần. Do đó cần 2 tuần đến 3 tuần thì nó mới xác nhận được là phụ kem đó thực sự hợp với da bạn hay không. Và điều mà mình đã lặp đi lặp lại trong rất nhiều video của mình đó là nhớ bôi đủ lượng kem chống nắng. Vì trong điều kiện tiêu chuẩn, lúc mà người ta test ra cái kết quả SPF bao nhiêu trên bao bì ấy, là người ta dùng 2mg trên cm vuông. Nghiên cứu thực tế mình chỉ xài được 1/3 hoặc là 1/2 của cái lượng đó thôi. Nếu mà test được đủ thì mới chính xác là cái kem nó có phù hợp hay không nha. Một điều cần mang về từ video này đó là một hũ kem chống nắng bạn bôi đủ lượng dày mỗi ngày, bôi lặp đi lặp lại, tốt hơn một cái hũ kem chống nắng mà bạn bôi mỏng chỉ vì dè chừng. Đối với kem chống nắng, bôi đủ mới thực sự có tác dụng. Ngoài ra nó còn có tác dụng trên tất cả những cái liệu trình khác mà bạn đang đổ lên cái làn da của bạn. Thêm một câu nữa đó là suốt thời gian qua bạn nghĩ là da bạn có tính, tại vì đổi qua đổi lại rất là nhiều loại kem chống nắng mà da vẫn lên mụn. Thực ra bạn chọn đúng, nhưng mà bạn chỉ thiếu thông tin đầu vào thôi. Mà cái thiếu là do không ai nói cho bạn biết hết. Đó là lý do cốt lõi vì sao mà cả video này mình chỉ nói về dầu, mình nói về cái thành phần công thức, mình không nói về cái con số SPF. Hơn 10 năm làm trong ngành nguyên liệu mỹ phẩm, mình ở phía nhà cung cấp và cả phía nhà sản xuất. Mình hiểu vì sao công thức nó phải như vậy, phải chọn từng ấy dầu, từng ấy cái UV filter, và tại sao những thông tin được in trên bao bì nó lại là như vậy. Thực sự thì mình làm video không phải để bạn tin mình, mà là để bạn không tin ai cả, kể cả mình, và chỉ tin vào chính bản thân bạn thôi. Vì bạn là người hiểu rõ làn da bạn nhất, hiểu rõ cái ví tiền của bạn nhất, hiểu rõ cái sự kiên nhẫn của bạn khi dùng một sản phẩm nhất. Tiếp theo có cái kiến thức khoa học, có cái basic cơ bản để không bị một cái review hay là một cái dòng chữ marketing hay là một cái đám đông nào đánh lừa bạn nữa. Video ngày hôm nay tới đây là hết. Phần mô tả mình có để một cái easy decoder ngắn gọn thôi, đọc ingredient như một chuyên gia trong vòng 5 phút. Bạn nhớ click để tải về nha. Đừng follow và đón xem những video tiếp theo của mình nhé.